nghệ sĩ Phạm Thạch sẽ gửi đến quý vị bài thơ Mồ Côi Một. Em xa mẹ từ tuổi mới lên 10, tuổi đủ vui buồn cho em cảm nhận. Trời đã trao em vết thương bất tận. 40 năm rồi em mãi còn đau. Còn nỗi khổ nào hơn không có mẹ? Còn buồn nào hơn mất mẹ em ơi? Em lớn lên trong nỗi niềm quặn thắt. Những chiều về nước mắt cứ tuôn rơi. Bao nỗi khổ đời em rồi cũng dịu, chỉ còn đây một nỗi nhớ thương nhiều. Thương nhớ mẹ kiếp đời ôi ngắn ngủi. Những ngày em có mẹ được bao nhiêu? 40 năm ngày buồn luôn trở lại, dáng mẹ hiền xa mãi chẳng về đây. Ôi em thầm ước sẽ có một ngày gặp lại mẹ trong đời thêm lần nữa. Chỉ một lần nữa thôi rồi cũng được, để em được nhìn dáng mẹ thân yêu. Trong ký ức của ngày còn nhỏ dài, mẹ thân thương mắt mùi đã phai nhiều. Trời mùa thu vu lan em buồn lắm, biết bao mùa hoa trắng cài áo em. Nhìn bao người vẫn còn hoa thắm, giọt lệ buồn cứ chảy mượt. Bài thơ Vu Lan Buồn qua giọng đọc của nghệ sĩ Thùy Dương. Buồn cho ai? Buồn cho ai phải cài hoa hồng trắng? Thương cho ai vắng mẹ từ lâu rồi, để cuộc đời như thấy lắm chơi vơi. Không có mẹ là một trời thương nhớ. Còn đâu nữa để tháng ngày còn thấy lời nhẹ nhàng trìu mến vẫn gọi ta. Còn đâu nữa dáng người khi hôm sớm luôn dặn dò từng chút việc vì ta. Còn đâu nữa để ta lo chăm chút từng miếng ăn mong mẹ được thấy ngon. Từng câu nói để mẹ thấy lòng con thương mẹ và ngàn lần báo đáp.
khi ta biết ngày tháng chẳng còn nhiều. Ôi, ôi tiếc những ngày sao ta sao nhãng, đến khi lo là chẳng được bao nhiêu, để rồi mãi sẽ không còn được nữa. Một bông hồng cài lên áo của con, nhưng là hoa trắng lòng con ứa lệ, như nhắc con luôn nhớ vẫn chưa tròn, ơn của mẹ con còn chưa báo đáp. Ôi, ôi con đã ao ước biết giường nào ước còn mẹ để con cài hoa hồng thắm, hoa thắm đỏ như lòng con đỏ thắm, để con còn báo đáp nghĩa ơn cao. Con về thăm mẹ giữa đồng không, giữa nắng vàng lên mây đỏ hồng. Hai câu thơ mở đầu trong bài thơ Thăm Mẹ. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Con về thăm mẹ giữa đồng không, giữa nắng vàng lên mây ửng hồng. Những đêm sương lạnh trăng dần khuất, con biết bao ngày mẹ nhớ mong. Mẹ nói với con đi chỉ một lời, dù lời mẹ giận lúc con sai, hãy cười một tiếng cho con thấy mẹ vẫn còn đây như những ngày ấm áp hay còn đây. Ngu ngơ con tưởng mãi chung vầy, bất chợt trời ơi sao bất chợt đất trời sụp đổ bóng mây bay. Mẹ đã xa rồi, mẹ đã xa rồi, mẹ đã xa. Giáng xưa chim khuất biết đâu là từng lời mẹ nói con ghi nhớ. Ánh mắt ngàn thương quá thiệt tha, cõi đời chìm nổi thân cát bụi, sống gửi thác về biết tận đâu. Ngàn năm trời hỡi đã ly biệt, thương nhớ lòng con mãi thảm mơ sâu. Bài thơ Mẹ Vẫn Bên Con qua giọng đọc của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Con đi muôn dặm đường xa, vì đời nên phải bôn ba với đời. Bao năm cách trở xa vời, lòng con đau xót để người lại quê. Nắng mưa hiu quạnh não nề, lòng luôn mong được trở về cố hương. Trách niềm nhớ tuổi sầu thương, viếng thăm mộ mẹ tha hương ai là. Năm qua rồi tháng cũng qua, thân con còn mãi
vẫn xa quê nhà, nhớ thương vọng tưởng từ xa, Vu Lan nhớ mẹ xót xa dặm trường. Lòng thành con gửi khói hương, rưng rưng giọt lệ nhớ thương muôn phần. Trời chiều tháng bảy mưa ngâu, giọt thương giọt nhớ giọt sầu trong con. Mang theo ảnh mẹ bên con, trăm năm như mẹ vẫn còn bên con. Những khi công việc chẳng tròn, lòng con chán nản, héo hon nụ cười. Con nhìn như vẫn thấy người, vẫn tươi nét mặt như cười vỗ an. Còn đây hình bóng vô vàn, vẫn bên con suốt dặm ngàn rũi rông. Bao đêm nức nở cõi lòng, con mơ được gặp mẹ trong giấc mộng. Để rồi lệ nhỏ xót xa, giật mình mới biết mẹ xa lâu rồi. Đớn đau lòng những bồi hồi, mẹ ơi thương nhớ suốt đời mẹ ơi. Bài thơ Nhớ Mẹ Hai qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Ở nơi xa con nhớ về quê mẹ, có mái nhà thơ ấu thuở ngày xưa. Có trăng sáng như đêm rằm tháng tám, bên mẹ hiền con quanh quần sớm trưa. Chỉ có gió, có trăng và cây cỏ, chỉ đường làng và có mái trường xưa. Chỉ bến sông xưa và con đò nhỏ, mà thương mà nhớ lắm tuổi lên mười. Nay xa quê dù đi khắp địa cầu, con vẫn thấy một trời thương quê mẹ. Dù có ở phố thị hay thủ đô nào, cũng không vui được như thời thơ hồng. Năm tháng cứ qua chồng thêm nỗi nhớ, đời càng qua càng nhớ những năm nào. Ôi ta ước được trở về dị vãng, tình thắm tình trọn vẹn ở bên nhau. Chiều nay phố thị mưa tuôn ngập nước, con nhớ sân nhà ngập nước thuở xưa. Mẹ đã đứng chờ con ngay trước cửa, con vừa về mẹ đứng sẵn lau mưa. Chiều nay ướt con sẽ không lau nữa, có gì đâu chỉ ấm chút thịt da, mà lòng vẫn lạnh mỗi ngày mỗi bữa.
con nhớ nhiều. Nhớ mẹ biết bao nhiêu. Nghệ sĩ Nhật Quỳnh sẽ gửi đến quý vị bài thơ Ơn ông bà. Một chút thành tâm tỏ tấc lòng, ở nơi xa ấy ông bà mong cháu con còn đó lòng thành kính, vẹn vẻ lòng ta với tổ tông. Dòng đời như thể một dòng sông, qua núi đồi cao mới đến đồng, khó tự buổi đầu khi mới phát, gian nan biết mấy mới nên dòng. Thương cho suối nhỏ ở trên nguồn, giữa chốn rừng sâu đã mãi tuôn, chắp chiêu từng chút cho dòng chảy, sông đã nên hình sẽ chảy xuôi. Cái buổi ban đầu gian khổ ấy, lòng ta nhớ mãi trở nên buông. Khi ta bước tới nên nhìn lại, để mãi không quên chốn cội nguồn. Cội nguồn nhớ giữ ở trong ta, là nghĩa thiêng liêng giữ đạo nhà. Ơn đức tiền nhân luôn tạc già, chỉ người vong quốc mới phôi pha.